Hôm nay mình sẽ giới thiệu về cái phần mềm mà Flyradar24 giờ. Thì tại sao thì dùng phần mềm này? Thì phần mềm này nó sẽ giúp ích cho những cái bạn chơi Flycam tránh phải qua chạm hoặc là đụng vào đường bay của các chiếc máy bay, có thể gây ra hậu quả nghiêm trọng rồi dẫn đến cái là tù tội đó. Thì mình sẽ dùng phần mềm cái app này là các bạn tải cái app là Flyradar24. Thì app này có bản trả tiền và bản free, thì mình đang dùng bản free. Thì nói chung là nó sẽ list ra được mình biết cái đường bay của máy bay nó bay qua cái vùng mà cái máy bay đó là máy bay gì. Thì ví dụ như là cái chuyến này là chuyến Đà Nẵng đi Sài Gòn, mình có biết được cái số hiệu và cái đường bay, rồi nó sẽ xuất phát, thời điểm xuất phát. Nói chung là nó sẽ có những thông tin cơ bản. Nếu mà dùng cái bản Pro của nó thì mình sẽ hiển thị nhiều hơn, nhưng mà nó mình nghĩ là nó không cần thiết. Đây mình có thể coi được cái đường bay nó bay từ đâu tới đâu luôn, để tránh khỏi cái vị trí của các bạn mà chơi lại cam. Coi tiếp một chiếc này là chiếc Airbus là 320 của hãng Jetstar. Có nó đỡ có tốc độ rồi lon lát là vị trí bao nhiêu, rồi nó di chuyển Hồ Chí Minh. Nói chung là đi các bạn phải hết đường đi. Nói chung là cơ bản hướng bay của chiếc máy bay đỡ nó tránh cái trường hợp mà khi Flycam mình bay lên thì nó có thể dẫn đến va chạm, đặc biệt là những bạn ở gần sân bay thì nó rất là nguy hiểm. Giới thiệu sơ hỏi ra thì trên Store các bạn có thể tìm search cái chữ radar hoặc là fly thì nó quảng hiện ra rất là nhiều cái app các bạn có thể sử dụng ở đây. Cái app này sử dụng giới thiệu với các bạn. Thì các bạn trước khi bay mà có thể là chơi thấp được hơn, nếu mà cho máy bay lên cao quá trước khi bay ta lướt qua mở app này thôi. Có cái chuyến bay nó bay gần, nếu mà bay gần ta không nên bay cao qua, có thể dẫn đến qua chạm với chiếc máy bay đang cất cánh hoặc là hạ cánh, thì nó dẫn đến là rất nguy hiểm. Là thứ nhất là cho hành khách, cái thứ hai là các bạn có thể bị bắt và bỏ tù. Thì các thông tin cơ bản các bạn ở video kia. F11 dòng S906 hoặc là dòng thấp hơn là dòng S900S